Cậu làm gì mà như bị ma đuổi thế? Xem cô cậu chạy đâu. Sao cô dám đánh tớ? Tôi sắp bắt được nó rồi, vậy mà cậu lại phá đám. Đây rồi. Hello. Này, hai cậu cõng tớ lên với tới tổ ong. Cậu phải kiễng chân lên, tớ mới với tới được. À, tôi có cách rồi. Hoan hô, chết này. Xuống đây. We'll be right back.
Cái bụng tớ đang đói, chứ không thì... Ôi mưa rồi, tìm chưa chủ thôi Lu. Chúng mình chạy lại đằng kia đi. May quá, chúng mình có một mái nhà thật tuyệt. Heo còi, mau vào đây chú mưa. Chỗ này chỉ vừa đủ cho tớ và cậu thôi mà. Bọn mình đứng sát lại là được mà. Cảm ơn các bạn. Sóc, mẹ ơi, mau lại đây. Chật chội thế này không mà ướt hết. Thế sát lại bên nhau, nhích lại chút nữa nào. Rất cảm ơn các bạn. Các cậu sao có mưa quá. Cậu khỏe thế thì sợ gì mưa chứ. Thôi nào, đừng
giận nhau nữa. Ghét con các bạn ơi, các bạn đừng sát vào nhau cho ấm nào. Ồ, ngoài kia trời mưa lạnh mà sao tớ thấy ấm áp quá. Tớ cũng thấy ấm áp quá. Tớ mong trời cứ mưa mãi. Đúng gần lũ ấm thật đấy. Thật tuyệt vời, mái nhà chung ấm áp của chúng ta. Cùng nhau hát chung bài ca về tháng năm tuổi thơ tươi đẹp, chuyện vui của lũ và bùn nên ngây thơ hồn nhiên trong xa. Năm tay tung tăng đôi vui cùng bạn về khắp châu nơi nơi, có cây sắc muôn ngàn hoa, ông bướm rộn vui cùng hát ca. Nơi có cây sắc muôn ngàn hoa, ông bướm rộn vui cùng hát ca.